hỏi và giải đáp khi nào cần kiểm tra huyết áp. Thưa bác sĩ, khi nào cần kiểm tra huyết áp? Tiến sĩ bác sĩ Trần Văn Phú trả lời. Tần suất nên kiểm tra huyết áp phụ thuộc vào độ tuổi, sức khỏe tổng thể, các yếu tố nguy cơ và tiền sử huyết áp cao hay thấp, mức độ nghiêm trọng của tình trạng bệnh và phương pháp điều trị hiện tại. Bác sĩ sẽ xem xét tất cả các vấn đề và có lời khuyên kiểm tra huyết áp tại các mốc thời gian phù hợp cho cá nhân cụ thể. Hướng dẫn chung có thể không đúng cho tất cả mọi người, nhưng được thực hiện như sau. Cần kiểm tra huyết áp 2 đến 3 năm một lần là đủ với những người lớn khỏe mạnh dưới 40 tuổi và có huyết áp bình thường, nghĩa là huyết áp nhỏ hơn 120/80 mm thủy ngân. Khi độ tuổi từ 40 trở lên hoặc có nguy cơ cao bị tăng huyết áp, ví dụ như thừa cân, tiền sử gia đình bị tăng huyết áp, nên kiểm tra huyết áp ít nhất mỗi năm một lần. Đối với những người bị tăng huyết áp, phụ nữ có thai hoặc trẻ em, nếu đã được chẩn đoán mắc bệnh tăng huyết áp hoặc đang dùng thuốc, cần kiểm tra huyết áp hàng ngày để theo dõi nồng độ thuốc một cách nhất quán, đặc biệt là khi bắt đầu hoặc điều chỉnh thuốc. Khi huyết áp đã được kiểm soát tốt, chỉ cần kiểm tra huyết áp khoảng 2 lần mỗi tuần hoặc hàng tuần là đủ. Bác sĩ sẽ hẹn tái khám thường xuyên vào khoảng 1 tháng, 3 đến 6 tháng, để có thể xác định và thực hiện các điều chỉnh lối sống hoặc thay đổi thuốc nếu cần thiết. Trong thời kỳ mang thai, cần kiểm tra huyết áp trong mỗi lần khám thai để theo dõi các tình trạng như tiền sản giật. Trẻ em và thanh thiếu niên nên được kiểm tra huyết áp ít nhất hàng năm trong các lần khám sức khỏe định kỳ. Tất cả mọi người đã được chẩn đoán tăng huyết áp nên theo dõi huyết áp tại nhà để bác sĩ theo dõi huyết áp giữa các lần khám. Bác sĩ sẽ đưa ra khuyến nghị cụ thể dựa trên tình hình cá nhân. Nếu theo dõi huyết áp tại nhà, hãy cố gắng đo huyết áp vào cùng một thời điểm mỗi ngày để có kết quả chính xác. Kiểm tra huyết áp 2 lần một ngày vào buổi sáng trước khi ăn hoặc uống thuốc và buổi tối trong tuần đầu tiên để thiết lập mức cơ sở. Khi huyết áp đã được kiểm soát, hãy kiểm tra 2 đến 3 lần một tuần hoặc ít hơn, nhưng không phải hàng ngày trừ khi được bác sĩ hướng dẫn. Nếu nhận thấy sự thay đổi đáng kể trong chỉ số huyết áp hoặc gặp bất kỳ triệu chứng đáng lo ngại nào, hãy tham khảo ý kiến của bác sĩ ngay lập tức. Tuân thủ theo các hướng dẫn và hợp tác chặt chẽ với bác sĩ có thể kiểm soát hiệu quả tình trạng tăng huyết áp và giảm nguy cơ biến chứng.